Thưa quý vị, làng nghệ thuật trong nước hôm qua đã rất đau xót khi nhận thông tin cố nhạc sĩ Phú Quang từ trần sau 2 năm chống chọi với bạo bệnh và hưởng thọ 72 tuổi. Cố nhạc sĩ tài hoa ra đi, để lại gia tài nghệ thuật đồ sộ với hơn 600 ca khúc. Các tác phẩm của nhạc sĩ Phú Quang gắn liền với đời sống tinh thần của người Việt trong và ngoài nước suốt nhiều thập kỷ qua. Cố nhạc sĩ Phú Quang, tên thật là Nguyễn Phú Quang, sinh năm 1949 tại Cẩm Khê, Phú Thọ. Phú Quang là nhạc sĩ của tình yêu và nhạc sĩ của Hà Nội. Có lẽ với người yêu nhạc, không ai không biết đến ca khúc Em ơi Hà Nội phố của nhạc sĩ Phú Quang, phỏng thơ Phan Vũ. Hà Nội trong những sáng tác của Phú Quang là Hà Nội yên bình, lịch lãm, với sự lãng mạn của mùa thu, của những hàng phố cũ rêu phong. Về âm nhạc của Phú Quang, trước mắt tôi phải nói là đó là những bản tình ca đẹp. Và cái nếu chúng ta nghe hết toàn bộ âm nhạc Phú Quang đây, cái sự tập trung cho một màu sắc gần như là dành hết tâm huyết cho Hà Nội này. Trong suốt sự nghiệp âm nhạc của mình, nhạc sĩ Phú Quang đã sáng tác hơn 600 bài hát và phần nhiều trong số đó là về Hà Nội, tạo nên một nét văn hóa Phú Quang. Sự gắn bó ấy mật thiết đến nỗi mà có những bài hát của ông dù không nhắc đến Hà Nội, nhưng khi giai điệu vang lên, người yêu nhạc đều hiểu đó là viết về Hà Nội. Nỗi nhớ mùa đông, trong miền ký ức, mùa hạ còn đâu, dạ khúc, biển nỗi nhớ và em, đều giản dị là những ca khúc vẫn đang được bao thế hệ khán giả yêu thích. Tuy nhạc sĩ Phú Quang đã ra đi, nhưng ông đã kịp để lại cho đời những ca khúc còn mãi với thời gian.